một con, hai con, ba con, bốn con, năm con, sáu con, bảy con. Nhỏ hết cẩn thận nhỏ. Rồi, em bắn lên. Chút nước nào.
Đây là tốt đấy. Chim. Một con, hai con, ba, bốn, năm, sáu, bảy, tám, chín, 10. Nhiều một nhiều lắm, nhiều mấy con. Được nhiều cá cuốn này.
Con cứ làm nhạc mà con. Ơi, cứ làm ngoan không? Ngoan á. Giờ bạn ngoan này. Rồi, này bố đi đánh xám à? Hôm qua trời mưa quá thằng Nam à? À. Một cá chê bạn. Nhưng mà cái lưới nó mắc rác nhiều quá. Rồi mà không bố. Mình nhá. Mình nhá. À, dài quá nhỉ. Mà cụ chăm nhá. Kìa. Đây là chân con này. Đấy. Nhiều nha. Đấy. Ngoan nhỉ mà nhỉ. Ăn một vài không ạ? Ăn nói. Vâng. Ăn cái gì nhất đi. Đến tuổi ăn một khó ăn là này. Đấy, đi xem cái bố không? Đi xem cái đi bạn. Cảm ơn nhất là nhiều bạn. À, Đi nhá. Nhiều bạn nhỉ. Thế này nhỉ. Cái này. Đấy. Đây là bà. Là chê nhiều. Nhiều ghê. Vâng. Đấy là suối nào đấy? Thế là cái làng mới thật rồi. À, Đây này, không thấy không? nhiều quá. Cái kia chỗ Lam này. Đây, chỗ Lam thấy không? Đúng là chưa có sống này. Vâng nhỉ. Nhiều nhé. Nhiều các bạn. May qua lũ nó cuốn hết tầm mấy của cháu vào. Con rắn vào. Thôi nào thế. Đấy. Nhiều bạn ạ. Cho tao chơi bà để bố làm nhá. Bố mổ cá nhá. Yêu nha. Ba bé vào nhà đi nhá. Rồi, ngoan các nha.
Bà mua cho. Bao nhiêu cân đấy? Này đặt vào đầu đi xuống lấy tóc tập nha. Để cái này. Bà mua hết. Bà đừng gạt này. Bà đừng gạt, bà đừng gạt, gạt đi xong tập phải làm. Hai tỷ ạ. Lấy một cái chai ăn đi thì ra mình bà đang lên lại. Hai tỷ đấy. Ra đấy. Đủ đâu có 5.000 rồi đấy. Đến 10.000 đâu mà. Bằng hai phòng bước này. Tôm 6 triệu. Cơm rồi bà. Ăn hết chưa? Ăn hết rồi bà. Hôm nay ra đấy là có món đặc sản cho cháu cho bà ấy luôn. Anh được một tô cá. Tí nữa bà nấu cho tô của cháu nhé. Em bé ngủ hay thức rồi? Thức rồi.
mua đây cháu mua 2 quả mướp này bạn. Nó cho em bé đã. Đấy, chụp làm xem bà cụ nấu cơm này. Hôm nay ra đấy là cá cháu cũng bán được luôn cho bà chủ cửa hàng tạp hóa. Thế là cũng về luôn. Hôm nay em có phiên chợ. Con nhà cũng mà lắm không cắt lần em cắt nó ăn nha. Bà cụ trông cho là cho nên là nó nhiều việc. Nhưng rào chắc tí cháu phải xây đốt cho nó được cao cao lên một tí bạn. Lúc nào cũng cao được. Một cái bạn làm tí lên mặt đi. Hơn.
Gửi trên tay về ăn cơm con à? Vâng, bà nấu sắp cơm rồi bà. Vâng, phải để chị cháu về luôn, cháu hết bữa rồi bà. Bát cơm rồi bà.
nấu cơm tay ngon nhỉ. Chào này cả tuần này em bé ngoan nhỉ bà nhỉ. Ngon lắm. Ăn cơm Lu ơi. Đây, bố đây. Bán đi bà. Cả cá nhiều hả bạn? Đây, cá chê này bạn. Ăn cơm canh ngon nhỉ. Nước này ăn dễ ăn. Ăn cơm đi luôn. Mày là Chu Lan lại ngủ rồi. Ngoan thật. Cái chóc này mấy con chóc này. Bao nhiêu cho có sức bạn. Không phải là như mấy cái lưới mà cũng may các bạn được. Nhiều cái thích. Luôn ăn cơm đi luôn. Luôn đây. Đấy.